Mình cứ nghĩ là tiền này mình tiêu chắc chắn mình sẽ nhớ. Nhưng mà không, chỉ cần 1 ngày, 2 ngày sau là không thể nhớ được là cái tiền đấy là cái tiền gì. Thì em cảm thấy mọi thứ em mua đều đáng, mặc dù có những cái em mua về em không dùng luôn. Em dở trò này kinh khủng luôn ý. Aesthetic. Xin chào, các bạn đang xem The Money Deck, một cái buổi hẹn hò về tiền bạc. Mình là chị Nguyễn, host của các bạn. Và như mọi khi thì mình sẽ luôn có những cái vị khách mời rất là thú vị ngồi xuống đây chơi game cùng với mình và nói chuyện về tiền bạc cũng như là tài chính cá nhân. Và vị khách của chúng ta ngày hôm nay đó là Linh Ngọc Đàm. Hi, xin chào mọi người, mình là Linh Ngọc Đàm. Hôm nay mình rất là vui mà được đến đây tham dự cái phòng khách rất là thoải mái này. Thật ra thì kiểu em không phải là một người quá là hoạt ngôn ấy, cho nên là anh hôm nay anh hãy đỡ lời cho em nhá. Đây, anh sẽ đỡ ngay luôn. Chúng ta sẽ chơi một cái trò game gọi là Tricky Tower. Đây là một cái trò game mà nó gọi là xếp hình đó, nhưng mà thay vì cái viên gạch nó biến mất thì cái viên gạch nó sẽ luôn ở đó, và chúng ta cố gắng xây một cái tường thành nó cao nhất có thể, chứ mình không cần phải làm nó biến mất. Bây giờ mình sẽ làm quen với Linh một tí. Em có thể giới thiệu bản thân mình trong vòng 30 giây, nhưng ở trong đó phải nhắc đến chữ tiền. Ôi khó thế. Xin chào các bạn, mình là Linh Ngọc Đàm, mình là một influencer làm nội dung tự do ở trên mạng xã hội. Mình là một con người không có nhiều tiền bạc nhưng mà rất giàu tình cảm. Ok, rất ngắn gọn xúc tích. Bây giờ mình sẽ bước vào một cái phần câu hỏi tiếp theo. Đó là những câu hỏi rất là nhanh thôi. Và em sẽ trả lời không cần dài, mình không cần đi sâu vô những cái ý. Câu hỏi đầu tiên, giá vàng ngày hôm nay đang là bao nhiêu? 1, 2, 3, 63 triệu. Đúng không chương trình? 54 triệu đồng một lượng. Giá vàng là 54 triệu đồng một lượng. Linh Ngọc Đàm sai, anh đúng. Rồi, tiếp theo. Giá vàng từ trước tới giờ cao nhất là bao nhiêu? Trời ơi, em không phải là một người mà quá là đam mê vàng bạc, em nghĩ là 62 triệu. Trên tờ 500.000 Việt Nam đồng có in hình gì? Hình Bác Hồ. Hình Bác Hồ, đúng. Hình Bác Hồ. Nếu ngày mai là ngày tận thế thì em sẽ gom hết tiền của em để em mua cái thứ gì? Tận thế rồi thì mua đồ làm gì nữa anh? Em sẽ muốn đầu tư dài hạn hay là ngắn hạn? Em muốn đầu tư dài hạn. Bất động sản hay là chứng khoán? Bất động sản ạ. Aesthetic. Chúng ta sẽ bước sang phần tiếp theo, đó là chúng ta đi kiếm tiền. Ok. Câu hỏi đầu tiên trong cái mục kiếm tiền thì cái công việc đầu tiên của em mà em làm ra tiền là? Em nhổ tóc bạc cho bà nội em. Ok, thu nhập lúc đó là bao nhiêu? Bao nhiêu một cọng? 1.000 là em phải nhổ hình như là 20 sợi tóc. Ok, thế một cọng là 1.000 chia cho 20 là 50 đồng một cọng. Khi mà em kiếm được cái số tiền đầu tiên đấy, cái em dùng nó vào việc gì? Em mua kẹo. Thế em nhổ bao nhiêu cọng để mua được kẹo đấy? Em không nhớ là bao nhiêu cọng, nhưng mà em kiếm được 5.000 đồng và em mua cái gói bim bim oxy bị cay. Em nhớ như in là tại vì nó là số tiền đầu tiên em kiếm được hay không là vì lý do tại gì vì khác? cái gói bim bim đấy quá ngon. Nó cay quá. Okay. Không, nó quá ngon. Sau này khi mà em đi làm thì cái mức lương đầu tiên của cái công việc chính thức của em đó là khoảng bao nhiêu tiền? Công việc mà em đi làm công ăn lương làm thuê đầu tiên ấy ạ. Đấy là em đi trông shop quần áo. Tháng em làm tầm 28 ngày thì em được 1,8 triệu. Rồi em có mua bim bim không? Dạ không ạ. Đợt đấy thì ngon em mà. kiểu, nhưng mà lúc đấy thì em cần phải chi tiêu nhiều thứ hơn là cái nhu cầu ăn uống. Sau một thời gian làm việc thì đến cái lúc Aesthetic mà em kiếm được 100 triệu đầu tiên thì em có nhớ cái lúc đấy không? Em có. Đó là từ công việc gì hay là em livestream game và em quảng cáo sản phẩm. Cái lúc mà em kiếm được 1 tỷ thì nó có xa không? Xa. Và cũng vẫn là những công việc đấy hay là có những công việc mới hơn? Vẫn là những cái công việc đấy, nhưng mà cái thu nhập chính lúc đấy của em là đến từ em livestream game. Vậy thì đến năm nay là em đã có những cái nguồn thu nhập từ những cái nguồn nào? Em thì em nghỉ livestream rồi, thu nhập chính của em bây giờ là em làm influencer, em quảng cáo cho các nhãn hàng. Và em làm nội dung ở trên YouTube thì em có tiền từ YouTube. Nhưng mà tiền chủ yếu là em vẫn kiếm từ mạng xã hội ạ. Rồi, trước khi mà gặp Linh ấy thì anh có tìm tên em ở trên Google. Dạ. Và anh thấy là mọi người gọi em là nữ streamer giàu nhất Việt Nam.
Vậy em nghĩ sao về cái danh hiệu này? Em nghĩ mọi người trêu ấy, tại vì thật ra streamer bọn em nhiều người rất là giàu và rất là giỏi, nhưng mà kiểu như... Nhưng mà em lại là giàu nhất. Không, em không phải giàu nhất, cái đấy em đảm bảo luôn, em không phải giàu nhất, nhưng mà em không biết sao đấy, nhưng mà chắc là kiểu báo chí các anh chị viết nội dung như vậy. Rồi câu hỏi này hơi tế nhị một tí này. Tài khoản ngân hàng của em có bao nhiêu con số không? Trên 6 số ạ. Trên 6 số. Nếu như mà cái thu nhập của em nó là một cái bánh, thì bây giờ mình cắt nó ra, cái miếng bánh mà to nhất là nó đến từ cái nguồn nào, từ cái thu nhập nào? Em kiếm tiền được nhiều nhất vẫn là từ mạng xã hội, các trang mạng xã hội của em. Thực sự thì đây là một cái nghề khá mới. Nếu như mà mình đi học trường đại học chắc chắn là sẽ không ai dạy. Vậy thì nếu mà từ một người mà đã có kinh nghiệm như em rồi, em đã làm khá là lâu rồi, thì cái nếu mà có một đứa em của em muốn làm thì em sẽ khuyên nó điều gì? Thật ra các bạn trẻ đang dùng rất nhiều và dùng rất là giỏi luôn á. Em chỉ nghĩ là nếu như mà các bạn muốn thật sự kiếm tiền trên cái nền tảng này thì các bạn phải tìm kiếm được cái chất riêng, cái màu sắc riêng, cái cá tính riêng của mình và giữ vững cái bản sắc đấy từ đầu cho đến cuối, đừng để mình bị nhầm lẫn với bất kỳ một cá tính nào hết. Thì em nghĩ cái đấy sẽ là việc dễ dàng để mình xây dựng cái hình ảnh của mình trên mạng xã hội. Vậy thì cái việc mà mình cố gắng mình theo một cái hình mẫu nào đấy là cái điều mà theo em nghĩ là nó sẽ không giúp trên cái đường dài. Em nghĩ là chúng ta có thể học hỏi nhưng mà đừng copy. Bởi vì thật ra có những cái người đã thích cái bản gốc rồi thì người ta không thích bản copy làm gì cả. Nhưng mà mình hoàn toàn có thể học hỏi và mình lựa những cái gì hay, cái gì đẹp của người ta, mình học theo cái đấy hoàn toàn ok. Bây giờ khi mà Linh em có nhiều cái nguồn thu nhập khác nhau từ những cái công việc khác nhau, vậy thì có bao giờ mà em nghĩ đến những cái rủi ro của từng công việc và cái cách để em đảm bảo là mình sẽ không hết tiền? Em nghĩ là để mà đảm bảo 100% là mình sẽ luôn luôn có tiền hay như thế nào đấy, em nghĩ đấy là một điều khá là khó đấy. Trong cuộc đời thì mình nên cẩn thận tài chính. Khi mà mình làm bất cứ một công việc gì, kể cả đầu tư hay là sau đó thì mình nên mình nên luôn luôn để một cái backup cho bản thân, tức là để một cái bước lùi. Tại vì có thật em thấy nhá, có rất là nhiều bạn trẻ rất là giỏi và rất là liều, nhưng mà các bạn ý luôn liều với 100% những gì mà mình có, giống như là được ăn cả và ngã về không. Em thấy một cái điều là hơi mạo hiểm. Nếu như mà được thì các bạn chỉ cần từ từ lại một chút. Ví dụ như mình có 100 chẳng hạn, mình lấy ra 30 mình mạo hiểm và mình sẵn sàng là ở cái đấy nếu như mà nó mất thì không làm sao cả, nó không ảnh hưởng quá là nặng đến cái tương lai của mình. Thì em nghĩ như vậy thì mình sẽ yên tâm hơn. Cái đó nó cũng là cái phần mà mình dẫn đến phần tiếp theo. Là bây giờ mình kiếm được tiền rồi thì mình xài tiền như thế nào? Câu hỏi đầu tiên là em có nhớ một cái thứ nào đấy nó rất đắt, thế nhưng mà em thấy nó rất là đáng? Dạo gần đây thì em có mua một cái xe ô tô cho bố mẹ em. Thật ra trước là bố mẹ em cũng không có biết lái xe, bản thân em cũng không biết lái xe nữa, và nhà em chưa bao giờ nghĩ là sẽ mua ô tô. Nhưng mà xong cái tình hình dịch bệnh nó căng thẳng ấy, thì em sợ là bố mẹ có đi ra đường các thứ thì có xe cộ các thứ, mình đỡ tiếp xúc với nhiều người hơn thì nó yên tâm hơn ấy. Thế là em cũng kêu bố em là thôi bố đi học lái xe, xong rồi con mua xe cho bố. Thì em vừa rồi em có mua cho bố mẹ em một cái xe ô tô, em cảm thấy nó xứng đáng. Anh nghĩ là cái cảm giác khi mà mình mua được một cái gì đấy cho bố mẹ, nó là một cái cảm giác mà nhiều khi tiền nó không đổi được. Ngày xưa anh cũng có những cái lúc như thế, khi mà anh đưa được gia đình anh đi du lịch lần đầu tiên chẳng hạn, thì anh thấy là cái tiền này nhiều khi mình dành nó để mua những cái đồ đắt tiền khác thì nó cũng không có được cái cảm giác mà mình dành cho gia đình của mình như thế. Vậy thì nếu như mà em nhớ đến một cái món nữa, thế nhưng mà nó lại em thấy nó phí, thật là phí, kiểu tại sao mình lại mua nó ấy? Em cảm thấy đây là một câu hỏi rất dễ với nhiều người nhưng mà lại rất khó với em ấy. Tại vì mỗi lần mà em mua xong một cái gì ấy, em quên. Thứ nhất là em quên, với cái thứ hai là em cảm thấy là nó đáng lắm. Nó đáng trong cái khoảnh khắc đấy. Tức là khoảnh khắc đấy em rất muốn mua nó. Thì tại sao em không mua để nhỡ như sau này em về nhà em hối hận sao? Thì em cảm thấy mọi thứ em mua đều đáng, mặc dù có những cái em mua về em không dùng luôn. Còn mấy cái túi xách em xem trên mạng em thấy nó rất là đẹp ấy, xong em nghĩ là chắc mình đeo này sẽ đẹp lắm đây, nhưng không, nhưng mang về em không thể đeo được. Nhưng mà em vẫn trưng nó ở trong nhà với một cảm giác rất là hạnh phúc vì em đã có nó ấy. No! Anh sắp bằng em rồi. Trong một cái diễn biến khác thì ván thứ hai là Linh đã thắng mình. Bây giờ chúng ta đang ở ván thứ 3 và Linh đang dẫn đầu. Em sẽ phải để nó treo leo lên. Nào, nếu mà em nhớ lại
cái hồi mà em 20 tuổi với thời bây giờ thì cái cách em sử dụng tiền nó có khác nhau nhiều không? Khác ạ. Tầm 3-4 năm đầu đời mà em đi làm ấy thì đa số là tiền em kiếm được là em nghĩ là em sẽ đưa cho bố mẹ, hoặc là em mua một cái gì đấy cho bố mẹ em. Nói chung là em gửi rất là nhiều tiền về nhà để cho em lo cho người nhà em. Đến một vài năm gần đây thì em thấy em lo đủ rồi thì bắt đầu em kiểu như cái tiền đấy em kiểu sống cho bản thân em nhiều hơn. Bắt đầu em mua này mua kia cho bản thân. Cái video nào mà em thấy là em đầu tư nhiều tiền vào nó nhất? Chắc là review. Sao mà khó thế? Chắc là review một cái gì đấy. Em lại không làm về review nhiều, tức là cái kênh YouTube của em á, ví dụ như mình làm YouTube thì mình phải có một cái nội dung gì đấy đúng không? Là nhắc đến cái nội dung đó là biết người đó làm, nhưng mà những cái kênh social của em nó lạ lắm. Nó là về đời sống cá nhân của em thôi. Hôm nay có Linh Ngọc Đàm nó làm cái này nè, ngày mai nó ăn này, ngày kia nó chơi ở đây nè, ngày kia nó mua cái này nè. Đó, thế là nó kiểu bị lung tung lộn xộn lắm, và em cũng không có khái niệm là em đầu tư cái gì đấy để cho mọi người xem nhiều, hoặc là kiểu để câu view hay là cái gì đấy trend thì mình phải mua về. Cho nên em không nhớ được là em có đầu tư cái đó hay không nữa. Chắc nếu như mà có nhá thì em đoán là những chuyến du lịch của em với bạn bè vậy thôi. Vậy cái chuyến du lịch mà đắt nhất em từng đi là em đi đâu? Thì có thể là em đi Singapore này, hoặc là em đi mấy cái resort biển biếc các thứ với các bạn em và gia đình em. Thì mấy những cái chuyến đấy thường là nó cứ giống nhau á. Em không có cái thói quen là em xài quá nhiều tiền cùng một lúc, hoặc là em xài quá tiết kiệm. Lúc nào em cũng có một cái mức ở đó là xài đến đó ok rồi, vui như thế là đủ vui rồi. Nếu mà qua thì sao, em có xài tiếp không? Nếu mà qua thì em cảm thấy là cái nhu cầu đấy nó không cần nữa. Tại vì cái mức mà em cho phép bản thân mình đã là một cái mức mà khiến cho mình rất là thoải mái rồi. Ủa, chị được anh hỏi xong rồi em trả lời, em không được hỏi ngược lại anh hả? Em có thể. Ồ, thế em có thể hỏi anh. Giờ mình đổi đi, em là host nè. Rồi. Em hỏi ngược lại anh là 1 tỷ đầu tiên anh kiếm là ở lĩnh vực gì? Cũng là từ cái nghề giống em đấy. Làm nội dung đúng không? Làm nội dung. Ngày trước thì anh có làm, nói chung là có kinh doanh, có mở công ty các thứ, nhưng mà cái đấy nó lại ngốn tiền nhiều hơn là kiếm được tiền cho anh. Nhưng mà cái mà anh học được từ những cái đấy thì lại không tiền nào đánh đổi được. Dạ vâng. Đối với em thì ngoài cái việc kiếm được tiền là công việc làm nội dung này, làm influencer này, thì em thấy cái điều gì khiến em thích nó nhất, em thấy thú vị nhất về công việc mà em đang làm? Thật ra cũng vui chứ, cũng nhiều cái, ví dụ như cái niệm thể ơi, trời ơi tức á, anh làm em phân tâm quá nè. Thì anh phải đích thôi. Thì ví dụ như có những cái niềm vui rất là nho nhỏ, ví dụ như khi mà mình làm influencer chẳng hạn, ví dụ như em đi ăn thôi thì cái anh chị chủ quán nhận ra em chẳng hạn, nhiều khi các anh chị free không lấy tiền, tự nhiên đi ăn free sướng. Em chỉ cần phải kiểu hello mọi người, quay story chẳng hạn, hello mọi người, hôm nay mình đi ăn ở đây nhá, anh chị này vui dã man này, em quảng cáo cho cái quán ăn đó. Thì em cảm thấy là em mang lại một cái giá trị gì đấy cho mọi người, và mọi người cũng cần một cái giá trị gì đấy từ em, thì em cảm thấy kiểu vui phết. Và em cũng nhận được cái tình cảm của mọi người khi mà ra ngoài, mọi người là Linh ơi mình rất là thích bạn, hay là có những cái tâm sự với em, đúng không? Em nghĩ là những người làm về social media thì luôn có hai mặt, là có những người rất là thương mình, rất yêu mình, nhưng có những người cũng rất là ghét mình. Thì ví dụ như đi ra ngoài đời em phải gặp cả hai chứ. Nhưng mà em mỗi lần mà em gặp những người mà thương em luôn rất là trân trọng, và em rất là quý mến những người mà thương em. Anh cũng hiểu được cái cảm giác của em. Thế nhưng mà khi ra ngoài đường anh chưa gặp ai mà ghét anh bao giờ. Có nghĩa là khi những người mà người ta thương mình đó thì đến ok chào, nhưng mà nếu mà ghét thì chắc là người ta bỏ qua thôi. Còn em gặp một người đã ghét em mà người ta có đến nói kiểu ê Linh, không đến mức đấy, nhưng mà kiểu khi mà một người mà người ta có một cái sự tiêu cực đối với mình thì người ta sẽ thể hiện qua rất là nhiều thứ, ví dụ như những cái hành động nhỏ thôi, hoặc là một cái ánh mắt, hoặc là một cái sự xì xào thì thầm gì đó, thì khi mà mình ngồi ngay bên cạnh á, thì nó thể hiện rất là rõ ràng. Nhưng mà em thấy những cái chuyện đấy nó không quá quan trọng, tại vì bản thân em đi ra ngoài đường cũng có những người mà em thích, hoặc có những người em không thích. Thì những cái chuyện đấy nó nhỏ ấy. Vậy bây giờ khi mà em dùng tiền thì em có biết được là một tháng em chi tiêu vào những cái khoản nào không? Dạ biết, em có một quyển sổ chuyên để em ghi là những khoản tiền mà một tháng em bắt buộc phải chi, và những khoản tiền mà kiểu như biến động á, là tháng đó em chi bất chợt. Thì em có một quyển sổ em ghi rõ ràng những cái khoản đó.
Em bắt đầu làm cái việc đấy lâu chưa? Khoảng 2 năm nay ạ. Có một cái cột mốc gì, có một cái việc gì xảy ra giống như là vô tình cái chi tiêu của em nó vượt quá cái mục tiêu hàng tháng chẳng hạn, hay là có một ai đó dạy cho em về việc quản lý chi tiêu? Nó là một cái sự việc rất là đơn giản thôi. Đấy là có một tháng là lúc đấy em nhận lương xong, bẵng đi một tháng sau em lại nhận một cái lương tháng tiếp. Nhưng em nhận ra là hai con số khi mà em nhận 2 tháng lương nó vẫn là chung là một con số, anh hiểu không? Tức là cái số tài khoản, mặc dù em đã nhận đến 2 tháng lương rồi nhưng cái số tài khoản của em nó vẫn không thay đổi. Okay. Em bảo là ôi chết rồi, chuyện gì đã xảy ra với tài khoản của em. Nói chung mình không thể sống được một cái cách vô tri như thế. Dù những cái khoản đấy, tiền đấy em tiêu vào cái việc gì em cần phải biết. Nhiều khi mình cứ ỷ lại, mình cứ nghĩ là tiền này mình tiêu chắc chắn mình sẽ nhớ. Nhưng mà không, chỉ cần 1 ngày, 2 ngày sau là không thể nhớ được là cái tiền đấy là cái tiền gì. Anh nghĩ là sẽ còn nhiều cái cột mốc nữa mà em thấy cảm ơn bản thân vì em đã quản lý chi tiêu đấy. Giống như khi anh mà hồi anh chưa có gia đình chẳng hạn, thì cái việc quản lý chi tiêu của anh nó đơn giản lắm. Anh cứ thế mà anh xài thôi, nhiều khi anh cũng không biết anh có bao nhiêu tiền và anh còn bao nhiêu tiền và tháng này nó tiêu bao nhiêu tiền. Thế nhưng mà khi mọi thứ nó bắt đầu có cái nếp hơn thì... Em tưởng những người lấy vợ thì không được phép quản lý chi tiêu. Cái đấy chúng ta sẽ chờ cái tập cuối của The Money Date. Cho nên chúng ta sẽ bước sang phần tiếp theo, đó là mình làm sao để ra tiền. Vậy thì theo em, trên thang điểm từ 1 đến 10, cái mức độ quan trọng của việc để dành tiền là bao nhiêu? 7 điểm. Vậy thì đây là hưởng thụ là tiết kiệm em sẽ nằm ở phần số 7. Em kiếm được 10 đồng thì 3 đồng em xài, 7 đồng em tiết kiệm. Đúng không? Ý là em cho rằng cái việc tiết kiệm rất là quan trọng, nhưng em không nói là em làm được như thế. Nhưng mà em luôn biết là nó quan trọng. Vậy thì đối với em, hưởng thụ hay là tiết kiệm cái nào quan trọng hơn? Đối với em thì hưởng thụ quan trọng hơn. Ơi anh đừng như vậy mà. Em chết đây. Là một người rất giỏi tiết kiệm như em, thì cái kinh nghiệm nào mà em thấy là nó đáng giá nhất với em trong cái việc tiết kiệm? Đấy chính là mỗi khi mà em muốn mua một cái gì ấy thì em sẽ không mua liền, mà em sẽ đợi một thời gian. Nếu như mà một thời gian sau em vẫn thích cái đó và em muốn có cái đó thì em mới mua. Còn em chứ không mua liền. Nhưng mà cái đó nó là lý thuyết thôi. Thỉnh thoảng có những món mà em thích quá ấy, em không có thời gian để em suy nghĩ nữa. Em phải có nó ngay lập tức. Lâu lâu nó sẽ có tác dụng anh. Chứ nó không lâu thôi à? Dạ. Chứ nó không có tác dụng lắm. Nhất là đối với túi xách đúng không? Dạ. Vậy thì em có bao giờ nghĩ đến việc là khi mà em đạt được một cái con số nào đấy trong tài khoản ngân hàng thì em sẽ nghỉ hưu không? Thật ra em không biết mọi người có nghĩ đến vấn đề này không, nhưng mà em là một người lăn tăn cái vấn đề này nó rất là nhiều và rất là lâu ấy. Tại vì em rất muốn mình được hưởng thụ cuộc sống. Tại em ra đời, em đi làm từ những năm tháng mà em còn rất trẻ, cho nên em luôn ước mơ được một ngày nào đó em có thể tạm gác cái công việc và em thật sự em nghỉ ngơi ấy. Nhưng mà cái hoài bão của em thì nó lại quá nhiều, cho nên là cái việc mà em nghỉ ngơi và cái việc em thực hiện hoài bão ấy, nó cứ đấu tranh nhau, nó cứ giằng co nhau rất là lâu. Chứ còn để mà nói em nghĩ đến một số tiền để em nghỉ hưu thì không ạ. Một số tiền chừng nào đối với em cũng bao nhiêu cũng là đủ ấy. Không, em như một người rất là dễ. Ví dụ như em có ngần này tiền, em mua túi xách, ok em sẽ mua. Nhưng nếu em thiếu tiền ấy, em không mua túi xách cũng được luôn. Em không phải là một người mà kiểu có một cái sở thích gì đấy mà nếu như mình không đạt được thì mình quá bứt rứt. Em không phải là người như thế. Anh lại thắng rồi. Em dở trò này kinh khủng luôn ý. Nhưng mà nếu một ngày nào đấy mà em không đi làm nữa thì anh nghĩ là em vẫn có thể về nhà nhổ tóc bạc được. Thật ra là tóc bài em bây giờ bạc trắng hết rồi. Nếu như mà em về nhổ đi em chắc em nhổ hết. Nhiều người nói là mình phải đẻ ra tiền, chứ mình để một chỗ là dở rồi. Đấy, thì em có bao giờ nghĩ đến việc đấy và em bỏ tiền của em vào những cái giỏ nào không? Em có đầu tư, nhưng mà em luôn đầu tư vào cái giấc mơ của mình. Em thích và em đam mê một cái lĩnh vực gì đó, em sẽ cầm cái tiền đó của em đi đầu tư vào cái giấc mơ của em. Và mỗi khi mà em làm được cái điều đó, mặc dù có thể nó không phải là một cái gì đấy mang lại cho em quá là nhiều lợi nhuận về mặt kinh tế, nhưng mà nó rất là thỏa mãn con người em, và nó làm cho em vui đến mức mà ví dụ như tối ngủ em có thể thức trắng mấy đêm liền chỉ bởi vì em làm được những cái đó. Anh cảm giác khi mà qua những chia sẻ của em là em là một người rất là yêu cái công việc của mình luôn á. Lúc nãy em nói là khi mà em làm một cái gì đấy mà em thích xong rồi tối và em không ngủ được ấy. Anh liên tưởng đến ngày xưa khi mà anh mua được một cái đôi giày mà anh rất thích, xong rồi tối về anh cũng ôm nó anh ngủ
và anh cười kiểu cười cả đêm ấy. Yeah. Kiểu em có vậy không, kiểu giống như là em làm cái công việc đấy xong tối về? Em có những thứ mà khiến em thích đến mức mà em sẵn sàng là đầu tư kể cả sức khỏe của mình hay là thời gian, tiền bạc, tất cả mọi thứ chỉ để thỏa mãn cái việc mình rất yêu nó và mình muốn đạt được nó. Anh có một người bạn đã đạt được cái mức đó, là khoảng 30 tuổi thôi, anh ấy kiếm được rất nhiều tiền mà anh ấy quyết định nghỉ hưu sớm. Xong rồi đến 2 năm sau cái anh đi làm lại. Cái anh mới hỏi là tại sao bây giờ tiền anh đâu thiếu đâu, anh đi làm gì? Thì anh mới nói là cái cảm giác mà mình có ích cho xung quanh ấy, nó quan trọng hơn là tiền. Thì anh nghĩ là mình phải đạt được đến cái mức đó đã, xong rồi mình mới bắt đầu mình ngồi mình nói được cái câu đấy. Còn bây giờ mình chưa đạt được thì mình sẽ chưa có cái vị trí để mình nói được cái điều đấy. Thật ra nghe thì có vẻ rất là vĩ mô, nhưng mà cái ý của anh đấy là anh ấy chỉ muốn sống một cuộc đời có ích cho xã hội. Đấy. Và em có cảm thấy là em có thể hiểu được cái tư tưởng đó. Trời ơi, em đang xây nó đến một cái đoạn mà nó không thể làm gì thêm. Nó không đổ mà nó cũng không. Bây giờ qua nó cũng nghiêng nghiêng rồi. Em chết mất. Thế một phần anh cũng sẽ hiểu là tại sao em đầu tư vô một cái cà phê mèo. Bởi vì nó là cái đam mê của em đúng không? Em rất là mê mèo. Lúc nãy ngoài kia em có nói là em nuôi 30 con, là gấp 10 lần số mèo của anh. Anh cũng rất mê mèo, thế nhưng mà anh không mê. Không phải không mê mà là anh nghĩ anh chưa đủ điều kiện để nuôi được 30 con. Cho em hỏi là lý do tại sao anh yêu mèo nữa? Tại vì anh thấy là mèo nó rất tình cảm, nhưng mà nó lại tình cảm theo một cách rất là kỳ cục. Chỉ khi mình là chủ nó, khi mà mình dành nhiều thời gian cho nó thì mình mới cảm nhận được cái tình yêu đặc biệt đấy của nó. Vậy tại sao em lại chọn cái việc đầu tư vào một quán cà phê mèo? Thì nói chung là trong những cái năm tháng đầu đời mà em đi làm ấy thì em khá là cô đơn. Tại em không có quá là nhiều bạn bè hay là gì đấy, thì em chỉ có tập trung làm việc, kiếm tiền, và những cái thời gian rảnh rỗi thì em ở nhà. Cái thời gian đấy em cứ cảm giác là em rất là trống vắng, trống trải và cảm giác kiểu buồn phiền, buồn bực trong người. Cái tâm trạng nó không tốt, nhưng mà em không nhận ra là do em cô đơn đâu. Mà tại vì cái việc em cô đơn nó đã kéo dài quá là lâu rồi, cho nên là em cứ mặc định cái điều đấy là điều hiển nhiên. Cho đến khi mà em nuôi con mèo đầu tiên thì em cảm thấy nó giải tỏa được hết tất cả những cái tâm trạng của em, buồn bực, khó chịu rồi. Tức là một ngày em chỉ cần ở nhà với con mèo của em, và em cảm giác như ở trong nhà có hai đứa là sinh tồn cùng nhau trong cái nhà đấy, và rất là kiểu giống như huynh đệ kề vai sát cánh với nhau á. Thì em cảm thấy đây rồi, đây là điều mình cần. Thế là em trong chỉ một năm thôi, em nuôi liên tục, em mua thêm. Lúc đấy em mua đến bé thứ 10 mấy á, thì nhà em là không có đủ chỗ. Em ở trên một cái chung cư thì em không có đủ chỗ nuôi nữa. Em mới chuyển xuống nhà mặt đất. Và em ở xuống nhà mặt đất em thấy cũng không được rồi. Trong cái tình trạng mà em cứ muốn nhận thêm thì em quyết định là em phải mở một cái quán cà phê mèo để em thả hết chúng nó ở đấy. Xong rồi chúng nó sẽ có người chơi, bầu bạn cùng các thứ. Thì đấy là lý do tại sao em mở cái quán. Em có em gái hay là em trai gì không? Em có một em gái, một em trai. Tụi nó bao nhiêu tuổi rồi? Em gái em thì năm nay học đại học năm thứ 2 và em trai em học lớp 7. Là những bạn rất trẻ. Dạ. Cả trai cả gái. Thế bây giờ anh sẽ chuẩn bị cho em luôn là đến một ngày nào đấy em sẽ làm một người chị gương mẫu. Em sẽ ngồi em kêu hai đứa đó lại là bây giờ tụi bay phải để ý đến tài chính cá nhân, bởi vì nó là một việc cần thiết. Vậy thì em sẽ nói gì ở trước đối với tụi nó? Và cũng như là với các bạn đang nghe cái show này thì các bạn cũng muốn nghe cái câu chuyện về tài chính của em này, về những cái góc nhìn của em, để từ đó các bạn có một cái sự phản chiếu và các bạn có những cái quyết định tốt hơn trong cái hành trình tiền bạc cũng như tài chính của mình. Phần lớn em vẫn đang là người lo cho hai em bởi vì chúng nó còn bé. Đặc biệt là đứa em út của em thì nó bé hẳn thì không nói làm gì, nhưng mà cái đứa lớn ấy thì nó đã bắt đầu kiếm được tiền từ những cái công việc làm thêm rồi này nọ. Thì cũng có một lần cái con bé nó dùng cái tiền mà nó kiếm nha anh, chứ không phải là tiền em cho, để nó mua một cái món đồ mà em cảm thấy là nó không phù hợp lắm và nó không cần thiết lắm. Thì khi em có hỏi là Ngọc ơi, kiểu em mua như thế này, kiểu em có suy nghĩ nhỡ như một ngày mà chị kiểu không kiếm được tiền nữa, chị không lo được cho em nữa, thì mà em cứ chi tiêu như thế này thì phải làm sao ấy. Thì con em gái của em nó trả lời một câu rất hay mà kiểu em cũng không biết trả lời lại như thế nào ấy. Bảo là em không phải là người mà lúc nào em cũng sống dựa dẫm vào chị. Em hoàn toàn em có thể, nếu như hôm nay ngày mai chị không kiếm được tiền nữa, em có thể ra ngoài đường em làm đủ thứ hết.
Em sẽ kiếm được tiền, em sẽ đứng trên đôi chân của em chứ. Em đâu phải là sinh ra và là một đứa em chị mãi mãi, là một đứa bé mãi mãi. Em phải lớn lên và em có cuộc sống riêng của em. Em phải đứng được trên đôi chân của em. Chứ lúc nào em cũng dựa dẫm vào chị, em cũng phải làm theo những thứ mà chị muốn. Thì đấy là cuộc đời của chị, không phải cuộc đời của em. Nó nói như thế thì em cảm thấy nhở, kiểu tại sao em cứ phải suốt ngày em lo lắng cho cái việc là nó sẽ làm gì ở tương lai, nó làm thế nào để kiếm được tiền, nó làm như thế nào để kiếm sống. Em không có cái trách nhiệm em phải lo lắng cái vấn đề đó, mà đó là cuộc đời của nó và nó được quyền sống theo cái cách mà nó muốn. Anh thấy cái đấy cũng là một cái đúc kết. Đứng trên đôi chân của mình là cái việc cần thiết nhất. Mình sẽ học thêm ở trên đường đời, trên đường đi, mình học từ nguồn này nguồn kia. Nhưng mà khi mình còn trẻ thì mình có một cái tư tưởng là mình không dựa dẫm vào ai, đúng không? Anh nghĩ là sau 3 phần thì anh cũng đã hiểu hơn về cái góc nhìn về tiền bạc của em, cũng như là cái cách mà em đang sử dụng, cũng như là chi tiêu. Vậy một câu hỏi cuối thôi là nếu như mà em xem anh là em đi cách đây 5 năm, lúc em 20 tuổi, thì em nếu có một cái đúc kết gì đấy em muốn dặn bản thân em về tiền, em sẽ nói gì? Câu này cắt đi cho em ngồi nghĩ 30 phút đấy. Phải 30 phút em cần máy tính rồi. Thì em muốn nói với con bé Linh 20 tuổi là Linh ơi, cứ làm đi, đừng có sợ, đừng có lo lắng quá nhiều, rồi thì tất cả mọi chuyện đều sẽ ok thôi. Năm 20 tuổi em lo lắng quá nhiều. Khi em tiêu bất kỳ một cái thứ tiền nào đấy, em đều rất là kiểu suy nghĩ, rồi em kiểu lo lắng là thế này chết, kiểu nhỡ không được thì sao, nhỡ không được thì sao. Nhưng mà sau này em kiểu nhìn lại tất cả những cái năm tháng đấy, em cảm giác là em đều làm đúng. Bởi vì cho đến bây giờ em đâu có hối hận điều gì đâu. Cho nên em chỉ muốn nhắc cái con bé đấy là trời ơi, làm đi, đừng sợ nữa, đừng lo lắng nữa, hãy cứ làm đi. Không cần phải thay đổi gì hết. Dạ. Đó là một cái điều mà anh nghĩ là ai cũng muốn nói với bản thân năm 20 tuổi đó, thật sự. Vậy là sau 4 năm bán game thì Linh thắng mình rất nhiều, nhưng mà mình thắng Linh nhiều hơn. Và chúng ta có thể kết thúc cái buổi nói chuyện ở đây. Dạ. Anh thấy là anh đã có rất là nhiều những cái bài học từ em. Rất là hy vọng là mọi người cũng sẽ có những cái đối chiếu này, những cái bài học này. Và mọi người không nên là nghe như thế nào xong rồi làm y chang như thế, mà mọi người nên có một cái sự đối chiếu với câu chuyện của bản thân của mình. Bởi vì mỗi người thì đều có một cái hành trình riêng trên cái con đường tài chính này. Cảm ơn Linh hôm nay đã đến đây chơi game với anh, rất là vui. Và mình cũng đã có những câu chuyện rất là vui xung quanh. Ngoài tiền bạc thì còn có chó mèo và những cái sở thích khác nữa. Cảm ơn chương trình và mọi người đã tạo cơ hội cho em được đến đây và tham gia cái chương trình này. Em cảm thấy rất là vui và em cũng chia sẻ được rất là nhiều những cái câu chuyện của bản thân em. Thì em mong là một ngày nào đấy em có thể quay lại ngồi ở đây và tiếp tục nói chuyện với anh chị. Còn bây giờ thì chào tạm biệt các bạn. Bye.